Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 134, sau khi Diệp Phàm làm một trận dẹp sạch đám thánh tử, anh ấy liền lột sạch đồ tốt của bọn chúng, thể hiện sự oai phong của mình. Tiếp theo, khi bình minh ló dạng, chỉ thấy Diệp Phàm đã xuất hiện ở một nơi khác. Thì ra, chuyện Diệp Phàm muốn làm tiếp theo cũng rất bỉ ổi. Các bạn không biết đâu, hắn cùng mấy vị huynh đệ thảo khấu của mình hành cho đám người kia ra bã xong, hắn lại bắt đám người kia làm trò con bò. Trò con bò của Diệp Phàm cùng Hắc Hoàng và Lý Hắc Thủy nghĩ ra, đó chính là bắt đám người kia đi dọn chuồng xí. Và tất nhiên rồi, việc xấu mặt như thế này làm sao mấy tên quyền cao chức trọng của Khương gia có thể làm được cơ chứ? Đáng tiếc, bọn chúng lại không có sự lựa chọn nào khác. Dưới sự chăm sóc tận tình và chu đáo của Hắc Hoàng, mấy tên này không thể chạy thoát, mặc cho chúng van xin. Thậm chí, Hắc Hoàng nó còn gầm gừ, sau đó nó dùng hai chân sau rồi phi tới một đạp hất bay cái tên Khương Giật Thần vào hố xí. Cứ thế, cả đám được một trận cười khoái chí, bọn họ hành cho hai ông cháu nhà Khương Giật Thần một trận ra bã, thật là thảm hết chỗ nói. Làm xong, mấy anh em lại tiếp tục cùng nhau thảo luận về sự kiện sắp tới tại Giao Trì. Nói đến đây, Hắc Hoàng liền thè lưỡi vẻ hứng thú. Và tất nhiên, đến Giao Trì có nhiều đồ tốt, mấy anh em Diệp Phàm thì chẳng thể nào bỏ qua được. Bởi vậy mà rất nhanh, bọn họ liền cùng nhau rời đi. Cùng lúc này thì ở tại Giao Trì, bên trong vườn đào thơ mộng, chỉ thấy thân ảnh của mấy vị thánh nữ đang bay nhanh. Thế nhưng, đang trong lúc mấy vị thánh nữ đi hái đào thì đột nhiên từ trong một gốc đào xuất hiện một vụ nổ lớn. Bùng một tiếng, nó liền hất văng mấy vị thánh nữ hái đào ra xa. Sau đó, thân ảnh của đấu chiến thánh viên tay cầm trường côn xuất hiện. Thì ra, con khỉ này đang hái trộm đào của Giao Trì, chắc lại con cháu của Tôn Ngộ Không đi hái đào của Thiên Đình đấy mà. Ngay lập tức, phát hiện ra mấy việc này, mấy vị thánh nữ hái đào liền lao tới muốn vây công đấu chiến thánh viên. Đáng tiếc, chỉ vung gậy cắm xuống mặt đất, kinh khí đã lại một lần nữa hất văng bọn họ ra xa. Tích tắc sau, Giao Trì thánh nữ đã liền xuất hiện, muốn áp chế con khỉ kia lại. Nhất thời, bàn tay nàng kết ấn, từng luồng ký tự phù văn tản ra. Chỉ nháy mắt, từ trên trời cao đã xuất hiện một luồng ánh sáng chiếu xuống, công kích như mưa không ngừng ập về phía đấu chiến thánh viên. Thế nhưng, con khỉ kia cũng rất mạnh mẽ, chỉ trong thoáng chốc, nó đã cẩn thận hóa giải từng đòn công kích đang lao tới người mình. Cứ như vậy hai bên đại chiến, cuối cùng, Giao Trì thánh nữ cũng nhốt được con khỉ kia lại, mặc cho nó vùng vẫy, trận pháp cũng không dễ bị phá giải. Thời gian qua đi, không lâu sau, bây giờ ở tại Giao Trì thánh địa, bây giờ đã hội tụ không ít anh tài. Đây đều là những người trẻ kiệt xuất về đây tham dự yến tiệc bàn đào. Và tất nhiên, mấy tên thảo khấu Diệp Phàm và Đồ Phi cũng từ từ xuất hiện trước đám đông. Chẳng mấy chốc, sau một hồi thảo luận, mấy vị thiên tài kia đã liền mời Diệp Phàm thi triển nguyên thuật của mình để mọi người thưởng ngoạn. Và tất nhiên, Diệp Phàm cũng chẳng muốn giấu giếm làm gì. Ngay lập tức, bàn tay anh ấy vung lên, toàn thân phát sáng. Theo bàn tay vận chuyển, ánh sáng màu vàng trong mắt cùng ấn ký liền khai mở, nhãn quang đồng thời trở nên sáng ngời. Chớp mắt sau, chỉ thấy Diệp Phàm làm trung tâm, xung quanh anh ấy, phạm vi tầm nhìn bắt đầu mở rộng ra bao phủ toàn bộ nơi này. Sau đó, suốt cuộc Diệp Phàm cũng nhìn thấy được thứ mình cần, đó là một viên đá tỏa ra hoa văn vô cùng kỳ ảo. Cứ như vậy, xung quanh Diệp Phàm mọi thứ biến đổi, giờ khắc đó, anh ấy chỉ tập trung toàn bộ tinh thần vào viên đá trước mắt. Tuy nhiên, trong lúc Diệp Phàm đang tập trung, dường như ở bên ngoài có người lan tỏa ra tinh thần lực, dường như muốn hãm hại anh ấy. Rất may, đúng vào lúc đó, chẳng biết từ đâu xuất hiện một cây gậy cong như con tôm, vụt thẳng xuống mặt đất, chặt đứt luồng tinh thần lực màu đỏ. Sau đó, thân hình đấu chiến thánh viên từ trên cao rơi thẳng xuống mặt đất, đứng trước mặt một lão già khọm, làm lão ta run sợ. Chưa hết, con khỉ kia vừa xuất hiện, đã liền giơ tay lên, nắm lấy cổ lão già kia và nhấc bổng lên trời cao, khiến lão ta giãy giụa trong đau đớn. Thấy vậy, người của phe lão định lao lên, thì đáng tiếc, chỉ nắm chặt tay, kinh lực bộc phát đã liền hất văng tất cả ra xa. Thì ra, đấu chiến thánh viên nó muốn bảo vệ Diệp Phàm để nam nhân kia có thể mở ra viên đá kia, có vẻ trong đó có thứ nó cần. Còn Diệp Phàm, anh ấy thì vẫn vô cùng tập trung, bàn tay chắp lại thành quyền, từng luồng năng lượng không ngừng chảy vào viên đá trước mắt. Cứ như vậy, Diệp Phàm thi triển nguyên thuật thăm dò, sau đó là đến giai đoạn tách nguyên, lấy anh ấy làm trung tâm, từng hư ảnh màu vàng mơ hồ tản ra. Nháy mắt, anh ấy đã liền điều khiển nó tiến hành công kích đá, nhất thời trên tảng đá kia cũng bắt đầu xuất hiện những vết nứt. Và liệu rằng tiếp theo, ở sâu bên trong khối đá này sẽ là bảo vật gì các bạn nhỉ? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập tiếp theo các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!